Rồi ok, mình sẽ hướng dẫn cho anh em lắp cái hậu TT cho Sirius 50 nha mấy anh em. Đó, đầu tiên mấy anh em phải tháo ra hết. Rồi ngay đây nó có cái bát này. Ngay đây nó có cái bát. Mấy anh em lấy cái kềm bể nó lên. Đó, rồi ở dưới này nó có mấy cái thanh nhựa nhựa này. Mấy anh em lấy dao cắt bỏ hết. Cắt bỏ cho anh sáng cho nó khỏi đụng nha mấy anh em. Rồi C50 thì mấy anh em tìm tới cái rack ngay chỗ cục stop đi lên này. Đó, chỗ cục stop đen đen đi lên. Đó, anh em thấy có cái rack 2 này. Đây, rack 2 mấy anh em đưa nó vô cái dây màu đen nha. Đó, lấy nó vô cái dây màu đen đây là lấy nguồn sông khó đó. C110 thì cũng ngay đây đi lên nha mấy anh em. Đó, đối với C110 thì cũng lấy từ đây đi lên, nhưng mà C110 thì nó có cái dây màu nâu. Còn 50 thì mấy anh em lấy dây màu đen nha. Bật xi nhan lên nha bạn em, bật xi nhan lên. Nhan trái phải. Rồi tới cái nhan.